Đây là loại rắn nuôi tốn ít chi phí và đặc biệt không có độc. Tùy theo điều kiện nuôi của từng hộ gia đình mà tổ chức nuôi lớn hay nhỏ, người nuôi có thể thả trong thau, chậu hoặc bể xi măng. Thức ăn cho rắn cũng dễ tìm và nhẹ công chăm sóc. Vì vậy, nghề nuôi rắn này thích hợp với các hộ gia đình ở nông thôn, có thể tận dụng thời gian nhàn rỗi nuôi thêm rắn để cải thiện cuộc sống. Rắn được nông dân nuôi phổ biến trong bể xi măng, bể kiển, thùng nhựa. Tuy nhiên, theo đánh giá chung, nuôi trong bể xi măng có nhiều ưu điểm là dễ quản lý, dễ thay nước và đặc biệt là nuôi được với số lượng lớn. Rắn con sau 18 tháng thả nuôi sẽ bắt đầu cho sinh sản. Rắn càng lớn sẽ sinh sản càng nhiều. Trung bình, một con rắn ri voi bố mẹ 3 năm tuổi, mỗi năm sinh sản bình quân 15 con, cho thu nhập hơn 1 triệu đồng. Rất là cảm ơn anh đã tạo điều kiện chương trình đến tăng nghiệp ghi hình tại cơ sở nuôi một loài động vật hết sức đặc biệt của mình. Vâng, thì lời đầu tiên anh có thể cho em xin anh có thể giới thiệu qua tên tuổi cũng như địa chỉ của anh hiện tại được không ạ? Em trang trại đó trại giống Tiền Giang, có một cây lại Tiền Giang. Em tên Canh. Đây mô hình nuôi rắn chăn nuôi của nhà em. Chăn nuôi của nhà em nay cũng được gần 12 năm rồi. Có thể nói là anh cũng nuôi con rắn rắn di voi đúng không anh? Dạ đúng rồi. Con rắn di voi này cũng từ rất là lâu đời rồi, từ được 12 năm nay rồi. Thì anh có thể cho em hỏi qua là cái cơ duyên nào anh đến với nghề nuôi rắn này, và cái con này thì xuất xứ cái nguồn gốc như nào được không ạ? Cái cơ duyên á là ngày xưa ông Dượng ông nuôi, rồi ông cho được vài chục cặp nuôi để giải trí. Mà cái cơ duyên á là cái nguồn giống nó hút với cái nguồn thịt bây giờ nó cũng đang khan hiếm ở ngoài thiên nhiên á, là rồi mình bắt đầu mình gầy giống mình nuôi từ tới nay cũng được 10 mấy năm rồi. Thì bây giờ xuất giống cho bà con nuôi. Cái con rắn di voi thì xuất phát là của Việt Nam mình luôn hay là ở Cái giống của di voi này á, thì của Việt Nam mình. Tức là bản địa là của Việt Nam bản địa của Việt Nam mình, nhưng mà nó có dạng của Campuchia đó, nhưng mà không phải, cái đây là của Việt Nam mình. Nó có hai loại khác nhau. Cái bây giờ anh có thể cho em xem qua một số cái rắn hiện tại đang có tại cơ sở mình được không ạ? Cái đây á, là rắn con anh quay cái này. Anh có thể bắt lên để em đứng ở đây. Nhiều đấy nhỉ. Rắn chuyên rắn con này ạ. Đúng rồi, nó là tập tính nó là chui rút, cho nên mình để cho nó cái gì nó trú ẩn thích hợp. Con rắn này là rắn nước như nó không có độc đúng không anh? Không, nó không có cắn mình luôn đó, dạng như mình đã thường dưỡng rồi nó không có cắn. Đầu tiên anh cho em hỏi là về cái điều kiện nuôi, về cái chuồng trại và một số cái thông tin ấy, thì cái con này khi mà chúng ta bắt đầu nuôi đấy thì yêu cầu chuồng trại chúng ta phải làm như nào ạ? Thì nó xây từ 1m1 tới 1m2 là nuôi được rồi. Ví dụ như rắn con á, mình xây cái chuồng thấp chút, khoảng chừng 5 tấc là mình giữ được rắn con rồi. Tức là khi mà chúng ta nuôi lúc bé thì có một cái nuôi riêng ở một cái bể. Đúng rồi. Và khi lớn thì chúng ta sẽ chuyển sang một cái bể khác. Đúng rồi. Vâng, như đây là cái biểu rắn này là đang được khoảng bao nhiêu tháng tuổi rồi anh? Cái này là rắn gần 2 tháng tuổi rồi. Anh có thể đem bắt ra thao cho nhẹ thôi. Nó bằng tay cái mình á. 2 tháng tuổi rồi anh. Với những con rắn như này, một cái bể này thì cái diện tích bể là bao nhiêu mét này anh? Cái diện tích này không quan trọng, chỉ quan trọng là mình làm sao mà nước nó thoát về một cái vị trí để thoát nước ra nó sạch cho cái hồ mình thôi. Còn cái diện tích thì đất mình có bao nhiêu mình làm bao nhiêu. Tức là nó phải có độ dốc đúng không? Đúng rồi. Thường là rắn con á, mình ương từ 1 tháng là mình ương từ 2 mét vuông là được, 1 mét vuông cũng được nữa. Vâng. 1 mét vuông cho 50 con. Anh cứ đọc. Rất là cảm ơn anh đã tạo điều kiện cho chương trình đến ghi hình, cho dù ngày hôm nay rất là mưa. Anh cứ cho em hỏi thêm về cái con rắn di voi như thế này thì cái nguồn thức ăn đấy thì nó chủ yếu là ăn những cái loại gì hả anh? Nó là chủ yếu ăn cá, những cái loại da trơn như là cá chê nè, rồi ếch, rồi nhái, rồi lương, những cái loại da trơn á.
Chúng ta có thể cho ăn một cách nào anh? Tức là chúng ta có phải là giết mổ luôn không hay cho ăn sống luôn hay như nào? Cái này mình để ăn sống là tự động nó bắt mồi, không có cần phải chúng ta cứ thả luôn vào trong này. thả luôn. Anh có thể bắt luôn ra. Khỏi khỏi đó. Tập tính là nó chui rút vậy đó, mình không kiếm cái gì nữa mình nói. Như em thấy ở đây anh đang có các cái giá thể đúng không? Khi nuôi chúng ta cần phải có các cái giá thể đấy đúng không? Đúng rồi, mình xài ni lông cũng được hoặc tàu dừa cũng được. Như kiểu các cái giá nuôi lươn được không? Đúng rồi. Ni lông nuôi lươn cũng được đó. Đây em hốt lên. Tức là đây là chắc thuần nó cũng không cắn luôn đúng không? Đúng rồi, này gắn là gắn bình thường hết. Đây là con em thấy biểu cân này nó to hơn đúng không? Đúng rồi, gắn này dạng như 4 5 tuổi thì nó có bự hơn. Ở đây mình đủ loại hết à. Cái chế độ thức ăn như ban nãy anh vừa nói thì như là nhái này, ếch này đúng không anh? Tôm đúng không? Hay con là cá tạp đúng không ạ? Thì nó ăn không có tôm nha, ăn cá giá chai trơn thôi. Cái là cá da trơn, tức là mình cứ mua cá bé về xong mình thả trực tiếp vào bể đấy luôn. Đúng rồi, cá mình chưa lựa chọn sao mà cá nó bằng kích cỡ con rắn này mình mua vậy thôi. Tức là to bằng luôn đấy. To bằng con rắn, ví dụ như nó thường con rắn bằng ngón cái tay thì mình mua ra cá bằng ngón tay cái bằng cái miệng của nó đó. Tức là nếu mà tại sao mà mình không cho ăn bé hơn mà để cho ăn to hơn, kích thước nó to hơn rồi cao bằng thì tại cái miệng nó nuốt là lúc nào con rắn nó cũng nuốt trội hơn đó thôi. Thì mình cứ cho ăn cá vừa cái tầm mình đỡ tốn ít tiền phí, dạng mua cá to nó rẻ tiền. Dạ vâng. Như một cái cá to mình cũng có thể sắc ra mình cho nó ăn cũng được. Thế ạ. Tức là nó sẽ ăn cả những cái con mà mình đã chế biến luôn rồi đúng không? Không, nó ăn cá toàn là cá sống thôi nha. Cá chỉ là cá chết là mới chết thì nó ăn được. Đừng sình quá nó ăn. Tiếp theo thì anh có thể cho em hỏi là ví dụ như là bắt đầu từ khi sinh con ra đấy, nó là đây đẻ trứng hay đẻ con này? Cái này là con rắn nó tập tính nó là nó có bầu từ tới mang bầu tới con là bắt đầu nó đẻ ra con luôn, không đẻ ra trứng, đẻ ra con trực tiếp luôn, đẻ dưới nước rồi mình vớt. Thế thì từ lúc mà nó bắt đầu nó đẻ con này, ra con này, đến khi mà trưởng thành thì chúng ta nuôi trong khoảng bao nhiêu thời gian này? Từ rắn con tới rắn trưởng thành nó là đủ kích cỡ, người ta lấy thịt nó là tầm 700g thì trong vòng từ 7 tháng tới 5 rưỡi là 7 tháng đến 1 năm rưỡi. Nó lâu thời gian nhưng mà ít thời gian chăm sóc thôi, thì mình chỉ là nửa tháng tới 1 tháng mình mới thay nước một lần. Cá mình cứ đổ nó tự động nó ăn thôi. Như một cái con rắn di voi này thì tại trại ở anh thì những cái con mà trọng lượng mà cao nhất anh nuôi thì được khoảng bao nhiêu ký vậy? Con được 3,5 kg tới 4 kg. Tận 3,5 kg đến 4 kg một con. Anh hiện tại anh có luôn không ở đây không? Có nhưng mà giờ cái lên đó ra nghe đó chứ giờ ở đây bắt khó lắm. Đi băng đi nào. Đi cái bể này bể nuôi ươm rồi anh giống này. Bể này là bể bố mẹ. Không bố mẹ cũng có luôn. Như nó có bắt hơn đúng không ạ? Đúng rồi. Ví dụ như một cái bể này thì cái diện tích anh đang để là bao nhiêu? Ví dụ như một bể thì mình tầm 8 mét vuông thì cái này nó tầm 200 con rắn bố mẹ, 200 tới 300. 8 mét vuông tức là 4 diện tích là đây là bao nhiêu nhân bao nhiêu đấy? Cái này là 4 mét nhân cho 6 mét. 4 6 là khoảng 20 mét. 20 mét vuông mà nuôi được đâu? Thế là 8 là nuôi bao nhiêu bố mẹ nhỉ? Cái này là nuôi tầm 300. 300 bố mẹ. 300 rồi. Như em thấy ở đây anh còn có cả những cái kiểu cái hộp xốp như này để làm gì anh? Cái này để cho mình canh mực đậu nước nó có đục thì mình thay thôi. Vâng, em thấy có cả cá con đấy. Đúng rồi. Mình ra lâu mình ra thấy mực đậu nước nó đục thì mình thay. Con rắn nó kiểu nó cũng thấy cá con nó sẽ tự ăn luôn, đến nó tìm. Khi hai anh em mình đến cái chỗ rắn đấy gọi là rắn bố mẹ, rắn thương phẩm này. Người rất là to. Cái con rắn di voi này để khi chúng ta nuôi được thì cái điều kiện tiên quyết, điều kiện quan trọng nhất là gì anh?
đừng có nhiễm mặn này. Tức là về thức ăn và nguồn nước đúng không ạ? Đúng rồi, thức ăn có mồi đầy đủ cho nó ăn là cũng dễ nuôi, không có gì. Vâng. Cụ thể ở đây là cái nguồn nước ấy thì anh hay đang sử dụng là nước giếng khoan hay là nước sông hay nước gì đấy ạ? Cái đây là ăn trực tiếp xài nước sông luôn. Nước sông. Vâng. Cái độ pH của cái nước này thì nó khoảng từ bao nhiêu đến bao nhiêu ấy? Từ 6 đến 8 chấm thôi. 6 đến 8 chấm. Con rắn này nó quan trọng với nhiệt độ nước, nó mấy cái dơ nó cũng bảo được, nhưng mà một cái tình trạng nước mặn, nước phèn nhiều quá. Cái đây là nuôi không có bùn, còn những có bùn đó là nó sẽ khó bắt hơn. À đây như cái giá thể cũng bằng nhựa ở đây đấy. Đúng rồi, cái này là mình nuôi ở trên là giá thể bằng nhựa. À đây rắn thương phẩm đấy. Như con này kích thước nó trọng lượng được khoảng bao nhiêu rồi ấy? Hả? Trọng lượng được khoảng bao nhiêu rồi? Gần 3 kg. À to quá nhỉ. À đây. Nó cũng lành anh nhỉ. À đây đang ăn. Ui ui. Nó cũng lành đấy anh nhỉ. Đúng rồi. Nó mình đọc nó, mình động nó viết rồi nó kiểu thuần cho mình, kiểu mình nuôi luôn, không còn kiểu mà thiên nhiên nữa. Nhưng mà kiểu thiên nhiên thì nó vẫn cắn người bình thường thôi. Thiên nhiên thì nó sẽ dữ hơn cái kiểu mà mình thuần rồi. Nó cắn nhưng mà kiểu nó cũng không có độc, mình không lo. Đúng rồi, rắn này không có độc. Rắn thì cũng bình thường, tại mình động đau nó mới cắn thôi. Rồi. Ngoài ra bắt bình thường. Đây như anh bắt này thoải mái đấy. Rắn đang ăn. Anh có thể cho em hỏi qua hiện tại như tại cơ sở của mình thì anh đang xuất bán thì cái giá giống là hết khoảng bao nhiêu tiền anh, và cái bán giống là bao nhiêu và giá thịt thương phẩm là đang là bao nhiêu anh? Giá giống là rắn con thì theo là từ 70 tới 100 ngàn, tùy theo ngày tuổi, tùy theo tháng tuổi. Thế bán theo con theo ký vậy? Theo con, còn rắn bố mẹ là theo ký. Rồi. Rắn bố mẹ là bao tiền một ký ạ? Từ 6 tới 800 tới 900, do có mau có bầu. 900.000 một ký. Vâng. Như anh có hoạch tính được về cái chi phí thức ăn ấy, vừa từ anh như anh nói là nuôi con này trên 7 tháng thì ví dụ mỗi một tháng thì con rắn này một ăn ký hết. rắn nó ăn tầm 4 kg cá, 3 kg cá. Rồi, 3 kg cá, tức là một trong một tháng này. Tầm một năm rưỡi ăn 1 kg rắn á. Rồi. Là hơn một năm là nó ăn từ 4 kg cá, 3 kg cá. Thế là anh có hoạch tính chi phí, tức là ví dụ sau khi mà nuôi khoảng 7 tháng đi thì một con rắn đã hết khoảng bao nhiêu thức ăn không? Em chỉ tính là mỗi một tháng nó ăn tầm một con rắn nó ăn tầm 2 con cá, 2 con cá tầm 400 g. Tại vì bố mẹ nó ăn hơi rắn hơi cá hơi bự. Ăn một con thì tầm 100 g một con, nó ăn đủ sức. Các loại cá đấy là cá tạp anh mua ngoài chợ luôn đúng không, hay là cần phải mua cá gọi là chất lượng gì không anh? Cái này mình có thể mua cá phi rồi ăn cũng được, rẻ, giá tiền thì tiền nó rẻ. Với cái con rắn như này thì làm sao chúng ta có thể biết nó đang vào thời kỳ sinh sản cũng như là về phân biệt được cái này? Cái từ rắn đi voi đó thì từ tháng 7 tới tháng 9 là bắt đầu thời kỳ giao phối. Vâng. Còn Tức là có thời gian trong năm đúng không ạ? Đúng rồi. Còn tới tháng 4 là âm lịch mình đó là nó bắt đầu nó sinh sản. Tháng 3, tháng 4, tháng 5, tháng 6 là bắt đầu sinh sản. Tháng 7, tháng 9 giao phối. Âm lịch mình. Đây ra các bạn. Như em thấy ấy, thì một số các loài rắn người ta đang cần những cái khoảng sân cạn ấy. Thì ví dụ như con này chúng ta nuôi là 100% ngập trong nước luôn, hay có cần có thể nuôi ngoài trên cần sân cạn không anh? Có người ta nuôi ở dưới nước luôn cũng được, nhưng mà mình tốt nhất là mình cho nó sân phơi. Sân phơi thì phải có để cho phơi nắng. Đúng rồi. Bởi vì với là loài bò nắng là sẽ chắc cho con rắn thôi. Mình có làm một sân phơi con rắn nó ít bệnh. Con nào gần lọc da nó sầu lên khô xíu, khoảng chừng nửa tiếng nó bắt đầu nó xuống là nó lọc da. Nó lọc da như vậy rồi nó bắt đầu nó lớn. Cái chu kỳ nó là con rắn con nó 25 ngày, rắn bố mẹ từ 35 đến 40 ngày. Anh nghe nói kỹ hơn cho em như ban nãy về cái thời kỳ sinh sản của nó là không, tức là chúng ta ghép đôi như nào ấy? Từ thời kỳ sinh sản của nó là từ tháng 3 âm lịch tới tháng 6 âm lịch, tháng 7 âm lịch là hết. Con nào để chậm lắm nó Mỹ là tháng 8 tháng 9, phối chậm á.
Còn giao phối là từ tháng 7 tới tháng 9 âm lịch nó bắt đầu nó phối. Như phối giống như thế thì trong một cái bể này chúng ta nuôi bao nhiêu cá, bao nhiêu đực để cho nó sinh sản này? Cái này thì em nuôi từ 64 6 cái 4 đực. 6 cái 4 đực trong một cái bể bao nhiêu mét vuông? Cái mét vuông này ví dụ như 2 mét vuông cũng được. Hoặc là tùy theo cái diện tích của nhà mình nuôi 2 mét vuông thì tầm nuôi còn 10 cặp thôi. Còn cứ càng rộng thì mình càng nhân ra. Chứ không phải bắt buộc là mình bao mét vuông mà nuôi được rắn, không phải. Là cứ diện tích mình có cần cái đường đi hay thế nào đó mình sắp xếp thôi. Với một con rắn như thế này, từ khi anh nuôi từ lúc bé lúc trưởng thành nó có gặp nhiều cái dịch bệnh không anh? Cái này thì con rắn hầu như tôi thấy nó không bệnh gì hết trơn, chỉ quan trọng là cái cách người ta nuôi thôi. Đừng nên kỹ quá thì nó sẽ bị nhiễm bệnh do là hai nước liên tục. Tầm nước cũ 73 hoặc là 64 gì đó mình trao đổi cho nó. Sau tức là như anh nói rõ hơn cho em được không, tức là sau khoảng bao nhiêu thời gian chúng ta thay nước là hợp lý vậy? Trong khoảng từng tuần tới 2 tuần, 2 tuần mới thay nước một lần. Từ 7 tới 15 ngày á. Rồi như ban nãy anh nói là kiểu bể phải có độ dốc đúng không? Đúng rồi, bể nó có độ dốc xuống để cho mình thay nước để cho nó rút hơi cạn rồi mình xả nước đầu tên nó chảy xuống cái đầu ấy. Cái đầu như anh thấy thì cái độ dốc bao nhiêu nó hợp lý nhất đấy? Cái độ dốc nó là 5 phân được rồi, 5 phân nó đổ được rồi. Đi vào người rút. Tức là mình rút để cho nó có khỏa sân cạn không? Đúng rồi. Anh cho em hỏi thêm một chút là ví dụ như một con này thì khi bé và khi trưởng thành thì chúng ta nuôi thì một cái mực nước bao nhiêu là hợp lý hả anh? Nó gắn con nó tầm 5 phân nước, còn gắn bố mẹ tầm 1 tấc nước tới 2 tấc nước. Là ok à. 1 mét nước ấy? Đúng rồi, 1 tấc nước á. 1 tấc là bao nhiêu mét nhỉ? 10 phân á. 10 phân. Nếu mà kiểu nó thấp hơn quá hay là cao hơn quá có ảnh hưởng gì nhiều không ạ? Cái không sao, không miễn mình có cái chỗ mà ví dụ như giá thể nhiều để cho nó bám để nó thở là được. Chứ đừng có dạng như không bỏ cái gì nó không được. Nó phải có ví dụ cây cối là anh nuôi bao nhiêu tấc cũng được. Tức là quan trọng nhất là nó vẫn phải có để cho cái độ nổi đúng không ạ? Đúng rồi. Thì cố gắng tập tính đó là nó phải đu lên để nó thở, ngóc đầu nó thở. Mà anh em ví dụ để không nó không nước thì nó cao gì nó thở chứ nó mệt ngắn lâu lớn. Như một cái con này thì chủ yếu là nó hay ăn ngày hay ăn đêm này? Nó thì ban ngày ban đêm gì cũng được, tại mình thuần rồi. Mà đa số là nó ăn về giấc chiều là mạnh nhất. Chiều. Tức là một kiểu đấy anh em thấy có qua con cá đấy cứ thả vào nó sẽ tự bắt luôn luôn mà mình cứ thả một hồ đó tầm 20 con rắn đi, rắn bố mẹ đi rồi mình thả từ 10 con 15 con cứ thả liên xuyên suốt vậy hoài đó là rắn tự động ăn. Khỏi cần phải mà định kỳ cho nó, cứ thả leo ngoe hoài vài ba con cá nữa vậy, con nào đói nó ăn trước. Hiện tại tổng số cá thể rắn anh nuôi tại trại mình bây giờ đang khoảng có bao nhiêu ấy? Gần được 1.200 con. 1.200 con. Bố mẹ gần 1.200 con. Cái hoạch tính về cái kinh tế ấy, thì như năm vừa rồi sau khi trừ hết chi phí đi thì anh được lãi khoảng bao nhiêu từ khoảng 1.200 cá thể như vậy ấy? Lỗ đồng cho con rắn thì mình bán 70.000 thôi, một năm mình kiếm được 3 tới 400 triệu cũng được. 300-400 triệu đấy, trừ hết chi phí đấy. Cái tổng diện tích anh nuôi để là cần mất bao nhiêu mét vuông để được khoảng 300-400 triệu như vậy? Chắc diện tích đó, cái này em không biết nhưng mà tới chắc 100 mét vuông. 100 mét. 100 mét vuông. Tại vì nó không mất diện tích nhiều. Tại vì do mình là có nguồn giống nhiều thì mình thả nhiều thôi. Chứ mình xây vòng đi hoài. Mình xây khoảng tầm nếu mà mình dưỡng gắn con thì mình xây tầm 5 tấc. 5 tấc là mình có thể bỏ bèo lục bình đồ vô, mình chuẩn bị nước, xử lý nước đàng hoàng rồi có đem mua giống về mình thả. Chứ đừng có đem về mà lụp chụp thì nó sẽ thay đổi nguồn nước đột ngột. Khi mà chúng ta nhốt chung với cá thể rắn này thì có khi nào mà các con này nó cắn nhau không? Nó thì nó không có ăn thịt lẫn nhau, cũng chả cắn nhau nữa, chỉ có giành mồi. Giành mồi khi mình để đủ đồ mồi thì không giành, nhưng mà đừng có để lâu quá, ví dụ như trong vòng chu kỳ là 1 tuần nó ăn 1 lần, mà mình để tới 1 tháng 2 tháng nó đói quá thì bắt đầu nó giành mồi, lúc đó mình can nó mà chiếu. Thì em cũng hỏi rất là chi tiết về cái nghề, khá gọi là về một số yếu tố quan trọng đó khi chúng ta nuôi con này rồi. Thì bên cạnh đó thì anh thấy có cái yếu tố nào mà bà con khi chú ý khi mà chúng ta nuôi con này nữa không? Có thể chia sẻ thêm được không? Nuôi con này thì do mình
gạo trắng rồi đàng hoàng để cho nó đừng có bò ra thôi, tới mùa mưa nó hay hoạt động nhiều á thì bà con nên xây mật độ vừa cho nó để cho nó đừng có bò ra, tấn đồ đàng hoàng thôi. Cứ để ra nó tốt rồi anh em như bà con nuôi thì tốt nhất nên xây hồ bằng xi măng, đừng có xài bằng bạc nó sẽ hơi gắt mà nó bò ra. Còn bệnh á, thì mình có thuốc đó, mình tắm nước muối là nó sạch bệnh nè. Tắm nước muối như nào ạ? Mình pha nước muối loãng khoảng chừng 1 muỗng cà phê cho 1 lít nước, rồi mình tắm nó khoảng chừng 5 phút mình lấy ra liền là nó sạch. Nhưng mà mật độ nhiều thì mình có thể mình tạt chứ khỏi không thấy tắm từ con cực lắm. Như anh có nói một cái ban nãy là kiểu chúng ta có cần bùn và không bùn đấy, anh nói lại xem kỹ hơn cái đấy được không? Cái mô hình nó bùn á là dành cho ngắn bố mẹ để cho nó đẻ mạnh con ngắn con. Còn cái mô hình nuôi thịt á mình không cần bùn để cho nuôi con dưỡng ngắn thịt nó sẽ tròn mà nó mập. Với mình dễ bắt cho nó nè. Còn ngắn bố mẹ thì nó hơi khó. Nếu mà khi nuôi như vậy mà nếu có gì anh thấy là có bùn tốt hơn hay không có bùn tốt hơn? Thường á là có bùn sẽ dành tốt cho bố mẹ, còn không bùn là tốt cho rắn thịt. Rồi. Vâng, đây cũng bây giờ cũng cuối chương trình rồi, anh có lời gửi gắm gì với bà con khi bà con muốn tìm hiểu bắt đầu nuôi cái nghề nuôi rắn này không ạ? Thì ngoài rừng á, tại vì rắn thuần rồi thì nó dễ nuôi hơn rắn rừng. Ví dụ như mùa ở ngoài miền Bắc lạnh á, thì mình phải làm nuôi trong trại, mình phải có nhà kính. Tới mùa lạnh quá thì bắt đầu ủ đông cho nó mới được. Rồi.